đời sống học sinh. And you know that the student life here may be university student life. All right, it's different. Right. So when we talk about the university education system, okay, there's something we need to consider about the terms, về thuật ngữ. And here you see there's a phrase, the title I name here, culture note, có nghĩa là những cái ghi chú về mặt văn hóa, culture, về mặt văn hóa. Now, the first one we see that there are two phrases, college and university. Okay, college and university in the US. Right. So in Vietnam, you know that college and university will be different about the year of study. With college, students will have 2 years to finish, to complete their programs, and then they will receive their college diploma. All right, and you know that when they would like to get maybe that from 1 year and a half and or 2 years, okay, it depends on the time of the program, okay, but they can continue their educational programs, okay, in university, right? And you know that, but if you don't want to study college first, right, you qualify for university program, so you can learn at university with the program of 4 years, okay, and then you will receive the university degree, okay. So in the US educational system, it's somehow the same, okay, it's just different about you know, just the name, okay. Like we see in the United States, the word college and university both mean 4 years school after high school that gives academic degree. Cả hai chương trình này thì nó đều có nghĩa là cái chương trình học sau cấp 3 hết, và nó đều cung cấp, nó trao cho mình cái bằng học thuật. However, a college can also be a 2-year school where students take a basic course. Many 2-year school or public community college, they give associate degrees. Okay, so you see that in Vietnam, the people, you know, that the government regulate college and university program so different, okay, and especially with the year of studying. But in the United States educational system, okay, we can understand that the college and university somehow the same, especially with the year, all right. But people can choose another kind of college, I mean the 2 years school, okay, to receive the associate degree, all right, and people can call a public community college. Thì mình hiểu về chương trình ở Mỹ thì cả college và university nó đều như nhau hết, đều 4 năm hết, nhưng mà cũng có một chương trình tùy trường ha, nó cũng học là 2 năm để học những cái khóa học gọi là căn bản thôi, đó, và sau đó thì mình sẽ lấy cái bằng tương ứng, là ha. Thì mấy cái này người ta hay những cái trường college giống như vậy thì người ta sẽ gọi là public community college, có nghĩa là trường công, trường cao đẳng cộng đồng, đó ha, như nước mình đó. Còn nước mình thì quy định rất là rõ, đó là cao đẳng thì 2 năm và ở đại học thì là 4 năm. Đó, thì mình có một vài thuật ngữ để mình làm quen, tại vì đôi khi mình nghe trong một số bài nghe. So you know that the people will say that I am a student from ABC College, okay. So at that time maybe that you will see this person will learn 2 years program, learning program, okay. But you need to ask people for more information about the year. Maybe they can learn 4 years program, đó ha. Cái này thì mình có thể hỏi họ kỹ hơn là họ chương trình college nhưng mà là 2 năm hay là 4 năm, tại vì người ta có 2 chương trình nó khác nhau ha. Next one, this is about the degree, okay. The regulation of you know that naming a degree,
in North American University, có nghĩa là những cái loại bằng cấp ở những cái trường đại học ở Mỹ. First we have PA and PS. So PA and PS, this is the short word for Bachelor of Arts or Bachelor of Science. Okay, this is the kind of degree you will receive when you complete the learning program after 4 years of study. Okay, so you learn at university and then you receive PA or PS. It depends on your major. Next one we have MA and MS. So this kind of degree you can receive when you finish 2 more years, 2 more years after university. Okay, I mean we have the department of postgraduate. Okay, graduates will learn 4 years of university, but when you say postgraduate, it means that you will have 2 more years to study. And we usually say this is higher education, cái bậc đại học, cái bậc cao hơn. Đó, thì mình sẽ học 2 năm, thì cái này mình sẽ gọi đó là thạc sĩ. Ha. MA for Master of Arts. For some people like me, I learn about linguistics, I learn about language. Okay, so I will receive MA. But someone who learn for science, okay, so we'll receive the MS. Okay, and PhD, or we can call Doctor of Philosophy. So when you finish the higher, when you finish MA learning program, okay, you need to have 2 or more educational, 2 or more additional years, okay, to finish this learning program, and you will receive PhD or Doctor of Philosophy. Okay. Students who are studying PS are called undergraduates. Cái từ này mình nên lưu ý ha. Những học sinh mà học cái chương trình gọi là PA, tức là học cử nhân á, thì mình sẽ gọi là undergraduate or undergrads. Okay. But those who study for an MA or PhD are called graduate or grad student. Okay. Những cái người mà học MA như là học thạc sĩ hay là học tiến sĩ thì mình có thể gọi là graduate, hay là viết tắt đó là grad student. Ok, thì cái này mình lúc mà mình nghe trong bài thì mình sẽ nhận diện rõ hơn. Đấy. Nè, ở trong chương này thì mình sẽ có một vài cái từ vựng cần phải xem. Ở trong cái sách gốc của mình á, thì mình sẽ có rất là nhiều bài nghe, nội dung nó nhiều hơn, nhưng mà ta sẽ để dành những cái bài đó để cho các anh chị luyện tập thêm, và mình sẽ tập trung vào những cái nội dung mà gọi là cốt lõi của cái chương này. Okay. So, but you know that I still give you some kind of new words to listen, speaking, to listen and speak for this chapter. You see that with the part of vocabulary provisions, I have the first word, sign up. Okay, and you see in the sentence, I'm going to sign up for an exercise class at the gym. Okay, so I would like you to think about the meaning of the sentence, and you will identify the meaning of the phrase sign up. Okay, especially in the in the sentence. All right. Number 2, he's planning to major in art at the University of Washington. Okay, so what does it mean, major in? All right, you usually know that major means that the field of what you study. For example, I learned about the language, so my major is English language. Okay, but if you're a doctor, so your major could be medicine or something like that. Number 3, I don't like classical music, but I am really into jazz. Okay, so I guess this really new word to you. Am into, or I have the phrase he into. Okay, this person don't like or dislike classical music, but he or she really likes into jazz. It means that he likes jazz. Okay, so what does it mean? Am into. Number 4.
you have to, ở đây nó bị thiếu cái chữ want ha các anh chị. Right, if you want to get ahead in life, alright, we have the phrase get ahead. So what does it mean? Get ahead in this sentence. Number 5, she has a successful career as a fashion designer. So we have the phrase career. What does it mean? Okay. You see that there's a list of words which are definite the meaning of the word in each sentence from 1 to 5. Now I would like you to find the exact meaning or the true definition of each word in sentence number 1 to sentence number 5. Sign up, majoring, am into, get ahead, or career. Okay, so you will spend 7 minutes to find the meaning of each word. Mình sẽ dành khoảng 7 phút để mình tìm những từ màu xanh ha. Quyết liệt. Mất Kiến có trong list ông không? Có, nè. Đây. Okay, that's very good. So the first one, sign up. I'm going to sign up. Tôi dự định sign up một cái lớp học thể thao, đúng không ạ? Cái lớp thể dục at the gym. Vậy thì mình có cái chữ sign up for a class would be the same with the word register or you join in a kind of course. Okay, so number 1 would be D, register or to join. Number 2, major, or we can say majoring. Alright, majoring it means that focus or specialize in a particular subject at the university. For example, you major in art. It means that you focus or you specialize in the field of painting at university. Right, number 3. I don't like classical music, but I am really into jazz. So, am into it means that like or to love something very much. Okay, it's a kind of slang, right? Now you can change your speaking habit. Alright, sometimes you say, I like cooking, I like watching movies. Right, so now we can change. We can replace the word I like with other words, okay? And am into could be perfect example for you to change. So you can say that I am into classical music. I am into cooking. I am into music. I can't live without music.
Something like that. Number 4, you don't have to get a good education if you want to get ahead in life. Okay, and get ahead it means that you complete or you achieve this in your life, and the feeling of achieving something, or I mean succeed. Okay, so we have the family work. Okay, work family, like succeed. Succeed, this is the verb. All right, an adjective, successful. Okay, and the noun, this is success. It's different. Okay, next one. No, the last one. She has a successful career in a fashion designer. Okay, a career is another word of profession or a job. Okay, it would be the same. She has a successful job as a fashion designer. Okay, cái chữ career này mình cũng có thể hiểu nghĩa rộng ra tí xíu. Thường ví dụ như chữ profession hay là chữ job nó đều có nghĩa là nghề nghiệp, nhưng thường người ta hay dùng cái chữ career mang nghĩa là sự nghiệp, một cái gì đó nó hơi bao quát tí xíu, hơi chung chung hơn tí xíu nè ha. Rồi ta có những từ này và mình nhớ rằng những cái chữ này ở đây ta có thể liền kề luôn. Ví dụ như stay up thì mình có thể đọc là stay up, stand up. Okay, majoring, coming to, get ahead, career. Okay, right. Mình có một cái phần discussion ở đây nhỏ nhỏ này ha. I have 4 sentences for you. Ask you more about your educational background. If you are a college or university student, what is your major? Or what subject do you plan to major in? Okay, nếu mình là sinh viên đại học đó, hay là cao đẳng gì đó, vậy thì bạn thích cái chuyên ngành nào và đâu sẽ là môn học mà bạn muốn major, bạn muốn học chuyên sâu. Mình thì mình đã finish một văn bằng rồi đúng không ạ? Thì có thể là mình đang là văn bằng 2, hoặc là mình có thể đang nói về cái văn bằng 1 và lúc trước cái major của mình là cái gì. Đấy, chẳng hạn cũng được ha. 2. What is your career? Which one would you like to have in the future? Vậy là cái sự nghề nghiệp của bạn là gì và bạn muốn làm cái nghề gì trong tương lai. Number 3. Is it important for you to know English if you want to get ahead in your career and why? Có phải rất là quan trọng để bạn biết tiếng Anh không nếu như bạn muốn thăng tiến trong cái sự nghiệp của bạn? 4. What are you currently into? You remember the meaning of the phrasal verb am into. It means that you like something very much. So this question would be the same word. What are you interested in currently? What do you like currently? Okay. 5. What kind of courses would you like to sign up for in the future? Vậy thì những cái khóa học nào mà bạn muốn đăng ký trong tương lai? Okay. I would like you to spend maybe 5 more minutes, okay, to answer 5 questions. Okay, you can type the answer on your chat site. Okay, quickly.
đúng không ạ? Ok, cái câu hỏi đầu tiên, nếu như mình là sinh viên đúng không, thì mình sẽ học chuyên ngành gì? Ở đây mình có thể dùng hai từ, đó là từ majoring, hoặc là mình có thể dùng cái từ là specialize. Được ha? I would like to specialize in, okay? I would like to learn more. I would like to focus on. I would like to major in. Chọn cái chuyên ngành này nó gắn vô hả các anh chị ha? Right. Two. What is your career? Now, this question asks you about your job, your current job, and would you like to change your job in the future? And what job would you like to change? Okay. Anyone answer this question? No one. Ok, câu hỏi này dễ mà đúng không? Những câu hỏi này các chị cũng sẽ gặp lại trong cái chương này thôi, trong cái phần ôn tập thôi. Đúng là gì? Nè ha. 3. Is it important for you to know English if you want to get ahead in your career and why? Okay, so I guess most of people who are asked this question will say, yes, of course. Actually, that English English language, or that any foreign language, all right, if you learn more and you know very well about that, you able to communicate and write well in another foreign language, which will help you a lot in your major, or I mean in your career. Okay, for example, okay, if you work in business, all right, and you know that this kind of field will ask the employee to join a lot of foreign business trip, okay, at that time, some people who are good at speaking and writing a certain language would have a lot of benefits, okay. And the first one, that they don't need other people to help them translate every time they speak or write something, because they can comprehend what the people talk, okay, by themselves. All right, and that will lead to that very good benefit for your company, that you don't need to spend more money on the interpreter. Mình sẽ không cần dành tiền, tiêu tiền vô cái người phiên dịch nè ha. And you know that when you are good at a foreign language, this will help you to get access to many kinds of documents and materials which are wrote in another language. Okay, so it means that your knowledge could be broadened a lot. Okay, not only in your native language but also in another one. All right. Yeah, actually that the people have to accept that if you have one or two more foreign language, it's really good for you, right? And additionally, that I think that when you successful with learning foreign language, this will help you to to widen your relationship. It's easy for you to make a friend, not only your Vietnamese friends, but also with many other foreigners. Okay, so it is good a plus if you can broaden your knowledge about the the cultural aspect. Okay.
Number 4, what are you currently into? Câu hỏi này thì khá là dễ, mình chỉ cần nêu là mình thích cái gì thôi đúng không? Currently hiện tại là currently or now I am into. Ok, kể vô. Hoặc là I passionate cũng là một cái cụm từ mình có thể làm thêm. Passionate có nghĩa là mình đam mê về cái gì đó. Passionate hoặc là I'm crazy about, nó cũng là một cái kiểu diễn đạt. Crazy about something. And now I am crazy about listening to rock music. Now I'm crazy about that new idol of new Gen 2. Okay. Number 5. What kind of course would you like to sign up for in the future? Thực ra câu này nó cũng không khó, mình chỉ cần kể ra những cái khóa học mà mình muốn học trong tương lai thôi. Alright. What kind of course I would like to register to join in the future would be about digital marketing. Because I think that it's very attractive that you can use the digital technique to help your business growing. Okay, with the new marketing strategy. Yeah. From Miss Thu Thủy, that's very good. I used to be a student at Pratt University in Ho Chi Minh City. Major Buddha philosophy. Oh, that's good. I've studied a lot of subjects related to Buddhism. You learn the subject in the range of your major, and also study English about Dharma. Okay, that's really good. Oh, maybe that I have a lot of things to learn from you. Right. Anyone else? Maybe we will come to the next part. There's one thing I would like to introduce for you to distract us is about the language use, or I mean the language with the functions of invoicing or how to react to an invitation by someone. Okay. Trong cái phần này sẽ giới thiệu thêm cho các anh chị về những cái loại câu cú mà mình hay sử dụng cho cái vấn đề đó mình mời mọc hay là mình phản hồi lại một cái lời mời, đúng không? If you want to invite someone to a kind of occasion, so you can say, can I, đúng không? Can I get you a coffee? Alright, it means that you are inviting someone with a coffee. Would you like to have a lunch with us? Would you like to? Okay. Would you like to go to the cinema with me? I am having a party later. Would you like to come? Would you like to join? How about coming to my house for dinner on Friday? You see, how about? Okay, so we have some phrases, right? Can I? Would you like? Or how about? Or sometimes you can say, do you want? Okay. Or now people can have another, that shorter and simpler way to say like wanna do something. Okay. Bây giờ thì người ta có một cái cách đơn giản hơn. Wanna join with us? Được ha, câu này mình hay nghe trong phim. I am having a party in the evening. Wanna join with us? Có muốn tham dự với tụi tôi không? Wanna come? Có muốn đến không? Wanna join? Được ha. Thì mình thấy là it depends on the relationship you have with the speaker. Yes, if you are in a formal relationship, so I think it's better for you to have a piece of invitation in a polite way, like would you like to? Okay, but when you are in an informal relationship, like friendship, very close friends with each other, so yeah, you can make your invitation more simple. Okay, like saying wanna do something. Okay, wanna join with us? Let's join with us. Let's go to a movie. Okay, this is the kind of inviting someone. And you know that when you want to respond
to an invitation. You can accept or you decline the invitation. If you want to say or you want to show that you are accepting to an invitation, you can say that sounds like a good idea. Alright, that would be a fantastic. Okay, I'll get the next one. That's a good idea. I love to. This is the way for you to expose that you would like to join. Okay, but sometimes you're busy and you are not able to join with your friends, so you can you have some way to decline. Okay, you can say no, let me get this one. I'm sorry but I really don't have the time. Tôi xin lỗi nhưng mà tôi không có thời gian. I'm afraid but I'm a bit busy at the moment. Mình có cái cụm từ at the moment giống như cái cụm từ currently hồi nãy vậy đó, thì mình có thể thay thế qua lại ha. Now, I'm afraid I'm a bit busy currently. I'm sorry, but I'm going to be able to make it. To make it means that you cannot do this. You cannot follow the invitation. Alright. Right. And you know that when you in an inviting communication, alright, and you're trying to respond your friend, you should show interest, okay, by making a contact or nodding their head or using specific words and expressions for showing interest. Why do we have to show interest? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao mình cần phải show interest? Okay, in the you know that in a conversation you need to show interest because you want to maintain the conversation. Okay, you would like continually talking to your friends from time to time, and you don't want to stop the conversation, so you have to show your interest. Okay, you have to make the question to the speaker. You have to give the response to the speaker. Okay, because you want to continue the conversation. And yeah, now you see that I'm listing some ways that you can show your interest during the conversation, like making eye contact. Đầu tiên là you need to look at the eye of the person you are talking to. Okay, you need to nod your head to get attention of he or she that you are listening to them. Okay, you need to use some specific words or expressions for showing interest, like really, yeah, I see, oh no, or something. They actually that not the whole sentence with full meaning, but they are a kind of expression to let other people know that you are listening to them. Okay. Rồi, thì đây là một cái phần mà để mình có thể chú ý nhiều hơn khi mình communicate, có nghĩa là mình giao tiếp với ai đó ha. Language function. Nào, mình sẽ đi tới cái phần bài quan trọng nhất trong ngày hôm nay, được không? Thì chắc chắn cái chủ đề của mình đó là về education and student life, đúng không? Chủ đề về giáo dục và đời sống học sinh. Thì cái bài nghe của mình chắc chắn là về chính cái đó rồi. Và cái phần chính mà muốn giới thiệu với lớp mình ở đây đó là cái bài nghe nhạc nhầm. Cái bài nghe nó rất là dài và mình nhìn thấy cái chủ đề. Đây là một cái lecture, và từ cái khóa 2 cái cuối khóa 2 và đầu khóa 3 trở đi, kể cả đến khóa 4 thì các anh chị sẽ nghe rất là nhiều về những cái lecture, hay là những cái bài giảng, hay là những cái presentation. And you know that when you listen to a piece of lectures or a piece of presentations in which only one person talking, alright, they give you a lot of information and require you to follow on what they are talking, alright, but you know that
and somehow you cannot listen to whole the dialogues need to hold the presentation, so you need to have some strategies for listen. Là mình khi mà mình nghe một cái lecture hay là một cái bài thuyết trình thì chắc chắn là không khi nào mà mình sẽ nghe hết được, đúng không ạ? Mình không thể nào mình nghe hết từ từ, tại vì nó nhiều lắm, nhưng mà nó có những cái structure, nó có những cái cấu trúc và nó có những cái strategies mà để hướng dẫn mình và biết cái khúc nào mình cần phải chú ý để mình tập trung mình nghe. Đó. Tuy nhiên trước khi nghe thì ta sẽ làm một vài cái gọi là sao ta, cái brainstorm, một vài cái tham khảo về cái chủ đề mà mình sắp nghe, được không? Ở đây người ta yêu cầu mình viết true false, được không? For statements below, alright. So you will read and you choose true or false depending on what you're thinking, alright. So and then after the listening, we will come back and we will have the clear and correct answer for this question, for this statement. Mình có thể làm trước cái phần true false này theo ý kiến của mình, và sau đó là sau khi nghe xong thì mình sẽ nhận định lại là nó đúng hay sai. The first one, some undergraduate lectures class may have 300 students in them. Ở đây thì mình có cái cụm undergraduate. Hồi nãy từ này mình có thấy rồi đúng không ạ? Undergraduate, it means that a kind of university student learning for bachelor degree, nghĩa là đang học đại học, đang học chương trình cử nhân. Một vài cái lớp học mà có lớp học là lớp lecture, lớp lý thuyết nữa ha, thì có hơn 300, có 300 học sinh. Rồi, thì theo ý kiến mình là đúng hay sai? Để mình nhớ là ngay chỗ này người ta đang nói về cái typical university course in United States and Canada. Typical university có nghĩa là điển hình, những cái khóa học đại học, những cái môn học đại học điển hình. Đó. Two, courses at American and Canadian universities are taught only by professor. So we have the phrase professor. It means that a type of teacher, a kind of person who teach at university. So we call them professor. Alright. So focus more on American and Canadian university are taught only by professor. Okay. Three, the information in lectures is the same as the information in textbook. So attending lectures is usually not necessary. Cái thông tin ở trong cái bài giảng thì nó giống với thông tin ở trong textbook, cho nên là việc tham gia lớp học thì thường không cần thiết. Ok, bạn có nghĩ là cái phần này đúng hay không? Four, your homework will always be read and corrected by your professor. Ok, những cái bài tập về nhà lúc nào cũng được đọc. You always nghĩa lúc nào cũng luôn luôn được đọc và được sửa bởi professor, cái người giảng viên. Five, a discussion section is a class where students meet informally to have each other work their coursework. Coursework, this is the kind of assignment they will do in the course. So we say coursework. Discussion section là một cái lớp học nên học sinh có thể gặp gỡ nhau. Informally có nghĩa gặp gỡ nhau một cách thân mật, được không? Để giúp đỡ lẫn nhau. Này. Six, the ability to write well is not very important for undergraduates. Cái kỹ năng viết, cái khả năng viết, ability to do something, is not the skill to do something. Cái khả năng viết tốt thì không có quan trọng đối với sinh viên. Seven, all graduate students are required to do research. And you know that graduate student means PhD or MA student. Okay, so it means that they finished bachelor degree at university already. Okay, and now they have 2 or more 4 years for higher education. Right. Hey, if you keep and you might not believe the university. Nếu như bạn Ủa, giờ tài liệu in hết rồi, mà ta dạy không có tài liệu để học. Thing that break the laws, you know that break the class or the school regulation, có nghĩa là mình vi phạm nguyên tắc ở trong trường học. Okay, you liar, you lie to your teacher, mình nói dối giáo viên của mình thì mình đang cheat đó, ha, gian lận.
Nếu bạn gian lận và bạn bị bắt được thì bạn phải rời khỏi trường. Alright, now show me your cái gì để tôi mắc opinion thì tốt about nữa, this tôi đi xong statement. về tôi bỏ. Do you think they're true or false? Có cần 2 thiết. minutes for you. Ban đêm đi ra không có ai mà đợi dòm cái đồ này sạch hẳn dơ hết á. Thì chứ đúng là tối cũng thơm tho sạch sẽ. Thơm tho thì giờ đi tắm thì thơm thôi chứ không có gì hết á. Mặc lại đồ cũ mà thơm. Không có gì mà làm đây. Trước khi đi ngủ là thay đầu sạch sẽ là được rồi. Còn ra đường mà một cái dơ. Right, okay, I see the answer from Miss Funky. This is your opinion. Some undergraduate lecture club may have 300 students. Yeah, you think this is true? Okay, with the universities first in the United States and Canada. 2 courses of American and Canadian university are taught only by professors. You think they are phones? Okay. 3. Information in lectures not is the same with information in textbook. So attending lecture is not necessary. You think this is false. Okay, 2 of you have the same idea. 4. Your homework will always be read and corrected by your professor. Okay. 1 disagree with it, and the other thinks that this statement is true. This statement is true. 5. A discussion section in the class where students meet formally to have each other with their coursework. You think true? Okay. Ability to write well is not very important. There are 2 who choose true, and you know that only 1 who thinks it is false. 7. All is read. Students are required to do research. Okay, you think they're false? 8. If you cheat and you caught, you might have to leave the university. You think this is true? Most of you think they're true, but Miss Hoàng, you think the last one false. Okay, don't worry about that. Just your opinion. Now we will listen and you will check with this information. Okay. Before you're listening, alright, we need to have review some new words in the lesson. Mình sẽ có một vài từ vựng đúng không ạ? Cái từ đầu tiên đó là cheating hay là từ cheat, nãy mình biết rồi. You lie to your teacher. Discussion section. Mình hiểu là discussion là bàn luận, section là một cái chuyên đề hay là một cái phần gì đó. Thì cái chuyên đề hay là cái phần này thì mình phải để ý là trong bài người ta định nghĩa về cái discussion section là gì, và ngoài cái discussion section người ta còn có những cái section khác hay không. Experiment. You know that when you learn some scientific subjects like physics or chemistry, you need to do some experiment, okay, to demonstrate that your thinking, okay, is true or false. This is experiment. Some would be successful, but someone fail. Alright, and the people usually do their experiment in the laboratory, or I mean the lab room. Okay, lecture. Lecture thì nếu mà mình dịch ra thì nó có nghĩa là bài giảng, đúng không? Nhưng mình hiểu giống như dạng lý thuyết vậy đó. Ngoài thực hành ra thì mình còn có lý thuyết, thì lecture đó là một dạng như vậy. Midterm exam. When you learn a course, so you will have the midterm exam. So this will happen in the middle of the course.
And then after the midterm exam, we will have the final exam. Okay, and when you you join in the final exam, so it means that you complete the course. Plagiarism, từ này cho nói tiếng Việt. Plagiarism mình hiểu giống như là đạo văn, ha. Right, you try to copy a piece of writing from by another, okay, and pretend that this was yours, right? So plagiarism, and you know that when you copy from other person writing, so this is a type of plagiarism and cheating. So you will receive very heavy punishment, okay, in your school. Okay, quiz này mình hiểu giống như là câu đố nha ha. Requirement. When you learn a course, the teacher will ask you to follow some course requirements. For example, you need to attend the class regularly. You need to complete your homework before coming to the class. Alright, you need to follow or take notes very carefully about teachers' lectures. This is the course requirement. All the things you are asked to do in the course. Okay, in order to pass the course. Đó là những điều mà mình cần phải làm ở trong khóa học để mình thi đậu. Requirement, yêu cầu. Teaching assistant. Teaching assistant means a person who will give support, who will give help to the professor in your class. Right. Term paper. Term paper mình hiểu là một cái loại bài mà mình cần phải nộp. Đó ha. Paper là tờ giấy, term là học kỳ, tờ giấy học kỳ thì mình hiểu đó là một cái dạng assignment, một cái bài tập mà mình cần phải nộp thì mình sẽ gọi đó là term paper hay là bài viết cuối kỳ chẳng hạn. Đấy. Rồi những cái động từ attend, so you can say that attend a course. It means that you take part, you join in the course, attend the class, you join in the class. Right. Fail the course. We have the phrase fail the course and pass the course. Pass the course, it means that you are successful in the course. You complete the course and you successful with the exam. Right? You will receive A, B, C, D, okay, as a score in the course. But when you fail the course, it means that you didn't pass the course. You fail or you receive an F in the course, right? Get kicked out. You are asked to leave your school. Mình yêu cầu là phải rời khỏi trường thì là get kicked out. Bị đá là khỏi trường, ha. Take notes. When you learn something, you need to take notes about the important information or the main content of the lesson. Nào, mình sẽ có một cái bài nghe. Right. Trong cái bài nghe này ngắn thôi, và mình sẽ trả lời 3 câu hỏi trắc nghiệm. Now, see the question. Choose the best answer for each question below. Number 1. Which topic will the speaker talk about? Vậy thì chủ đề, hai cái chủ đề mà người nói giờ tôi đi mà sẽ nói là gì? Ở đây mình để ý là người ta two topic. It means that you need to have two options. Okay, two answers. A, on the course, academic advising. C, course requirement, and D, student government. Number 2, which of following is not a type of university course? Trong những cái dưới đây, cái nào không phải là một cái loại hình, một loại khóa học ở đại học? Lecture, lab, advising, or discussion section. Number 3, which two statements are true? Trong những câu dưới đây, hai cái statement nào đúng? Là C. A, American students use the lecture notes to study for exams. B, in undergraduate course, the professor meets privately with every student.
So we have the phrase here, meet Nhà mà kế bên silently. It means that you meet nhà kế one bên by nhà Thảo one. nè. You meet each student. Ở nhà nghe You meet tường nhà của in Dũng nè. person. Có nghĩa là mình gặp riêng để Nhà mỗi mà hay học hôm sinh trước luôn. trồng cây 300 ngoài thì gặp đường. 300 học sinh thì mình gặp 300 lần chẳng hạn. Đó. C. Discussion section can help 300 students. And G. The place where science major do experiment is called a lab. Right, now you will listen twice for this part. Rồi mình sẽ nghe phần này 2 lần, nó sẽ hơi dài tí xíu. Ok, nhưng mình cố gắng ha. Page 12, Activity 4. Taking notes on the introduction. Good morning, everyone. My name is Richard Baldwin, and I am the academic advisor here at the English Language Center. If you have any questions about applying to a university or if you need help with your application, you can come see me in my office. So, this morning, I want to give you a general introduction to the university system in the United States and Canada. First, I'm going to tell you about 3 types of university courses. And then my second main topic is course requirements. Course requirements, which means what you have to do in order to pass the course. Okay? So I'll talk about those 2 topics, and then you'll have time to ask questions before we take a break, okay? Rồi ba mày đi rước cái ai? Page 12, Activity 4. Taking notes on the introduction. Good morning, everyone. My name is Richard Baldwin, and I am the academic advisor here at the English Language Center. If you have any questions about applying to a university, Page 12, Activity 4. Taking notes on the introduction. Good morning, everyone. My name is Richard Baldwin, and I am the academic advisor here at the English Language Center. If you have any questions about applying to a university or if you need help with your application, you can come see me in my office. So, this morning, I want to give you a general introduction to the university system in the United States and Canada. First, I'm going to tell you about 3 types of university courses. And then my second main topic is course requirements. Course requirements, which means what you have to do in order to pass the course. Okay? So I'll talk about those 2 topics, and then you'll have time to ask questions before we take a break, okay? Page 13. But I'm talking about undergrad. Page 13, Activity 5. Identifying the 3 keys to taking effective lecture notes. Good morning. Đấy. Mình chịu khó nghe lặp lại một lần cái đoạn phía trên ha, tại vì cái đoạn này nó cung cấp đầy đủ thông tin, còn ở phía trên thì nó hơi thiếu một xíu, cho nên mình nghe lại cái này đoạn này nó dài hơn, đủ để mình trả lời 3 câu hỏi ở đây. Alright, now listen. Good morning, everyone. My name is Richard Baldwin, and I am the academic advisor here at the English Language Center. If you have any questions about applying to a university or if you need help with your application, you can come see me in my office. So, this morning, I want to give you a general introduction to the university system in the United States and Canada. First, I'm going to tell you about 3 types of university courses. And then my second main topic is course requirements. Course requirements, which means what you have to do in order to pass the course. Okay? So I'll talk about those 2 topics, and then you'll have time to ask questions before we take a break, okay? Alright, now, as I said, first I want to tell you about 3 types of university courses. And I should explain that I'm talking about undergraduate courses now, because the system is different at the graduate level. Alright? The most common type of undergraduate course is called a lecture course. Got that? A lecture course.
Now, basically, in a lecture course, the professor talks and the students sit and take notes. This is very important, taking notes, I mean, because most of the time the information in a lecture is not the same as the information in your books, and you can expect to have questions on your exams that are based on the lectures. So you see, it isn't enough to just read your textbooks, like it is in some countries. In the US and Canada, the system is that you have to attend lectures. And during the lecture, you can't just sit there and listen. You have to take notes. Then, later, you use the notes to study for your exams. I hope that's clear. Now, as an undergraduate in almost any major, you'll probably spend 4 to 6 hours a week attending lectures. But that's 4 to 6 hours for each lecture course. Do you understand? And students normally take 3 or 4 lecture courses per semester. So figure it out. You're going to spend a lot of hours each week listening to lectures. And the last thing about lecture courses is that they're often held in very large rooms because undergraduate courses like Introduction to Psychology can have 200 or 300 students in them, especially at large universities. And so, well, what if you have a question or need help? There's no way that one professor can meet with 300 students, right? That's why each week all the students in a lecture course are divided into groups for a special kind of class called a discussion section, which meets for 2 or 3 hours a week, and it's smaller, maybe 20 or 30 students. Your discussion section is the place where you can ask questions about the lectures and the readings and go over homework. But this class isn't taught by your professors. At large universities, it's taught by graduate students called teaching assistants, or TAs. Let's see. So far I've told you about lecture courses and discussion sections. The third kind of class I want to mention is especially important for science majors, and that's the lab class. Lab is short for laboratory. If your major is chemistry or physics or any other kind of science, you'll have to spend several hours a week in the lab. This is where you do your experiments. Rồi, ok. Cái phần này mình sẽ vừa nghe từ từ và mình kiểm tra ha, và mình lưu ý rằng là câu số 1 và câu số 3 thì người ta yêu cầu mình sẽ có 2 câu trả lời. Được chưa? Rồi, và mình thấy là đây là một cái bài giới thiệu, và khi mà cái người này giới thiệu thì người ta giới thiệu cũng rất là có lớp lan. Có cái structure, có cái cấu trúc. Đầu tiên tôi nói về cái này, tôi nói về cái kia, đúng không? Và cái chuyên mục này có bao nhiêu phần, có bao nhiêu loại, người ta kể rất là rõ, và mình sẽ bám vào cái cấu trúc giống như vậy, được ha? Rồi, đầu tiên, which new topic will the speaker talk about? Đầu tiên thì mình xem ông này là cái gì, vai trò là cái gì cái đã, đúng không ạ? What his job at the university? Page 13. Activity 5. Identifying the 3 keys to taking effective lecture notes. Good morning, everyone. My name is Richard Baldwin, and I am the academic advisor here at the English Language Center. Okay. He is an academic advisor in an English Language Center. Đúng không? Là một cái người mà gọi là tư vấn về học thuật, được không? Mình có cái cụm từ là academic advisor. Academic advisor at an English Language Center, tại một trung tâm ngoại ngữ, nè ha. If you have any questions about applying to a university or if you have any question about applying to university, nếu như bạn có bất kỳ câu hỏi nào về việc mà nộp đơn vào trường đại học, đó. if you need help with your application,
and you need help with the application, và bạn cần sự hỗ trợ đối với cái việc application ứng tuyển. Được ha, mình có hai cái từ ở đây cần phải ghi chú. Đây là apply and application. Application. Apply and application. Ok. Lại tiếp. You can come see me in my office. You can come to see me at my office. So first you have some information about the speaker. Okay. We have his name, we have his position, job position, and you know that what his duty, what his response for in the English language center. Okay. Actually that he will give the support to the university student with their application. Is that right? Now next one. So, this morning, I want to give you a general introduction to the university system. So this morning I will give you the general introduction of the university system. Sáng hôm nay thì tôi cung cấp cho bạn về cái general introduction. Có nghĩa là cái giới thiệu tổng quát về university, mình viết tắt ha, system, về cái hệ thống đại học. Ở đâu nào? In the United States and Canada. In United States and Canada. Ra hồi này đó. First, I'm going to... Mình để ý ha, ngày hôm nay tôi sẽ nói về cái gì? First, second, next, after that, finally. Nó rất theo xương, giống vậy mình tập trung vào mình bám những cái đó. Tell you about 3 types of university courses. First, I will tell you about 3 types of university course. Có nghĩa là tôi sẽ nói cho bạn biết về 3 cái loại mà khóa học ở đại học. Đó, mình nghe 3 loại nhưng mà trong đây người ta chỉ hỏi mình là 3 loại. Vậy là đầu tiên là type of course là có rồi nè, đúng không? And then my second main topic is course requirements. And then my second main topic is course requirement. Có nghĩa là yêu cầu của khóa học. Mình nghe lại phút này ha. First, I'm going to tell you about 3 types of university courses. And then my second main topic is course requirements. My second main topic. Nè ha. Co- Rồi, vậy là ngay chỗ này ta chọn được đó là type of course and course requirement. Đó. Course requirements, which means what you have to do in order to pass the course. Okay. Course requirement means what you have to do in order to pass the course. Okay. Okay? So I'll talk about those 2 topics, and then you'll have time to ask questions before. So I will talk about 2 topics, and then if you have any question, nếu như bạn có câu hỏi gì thì before we take a break, okay? Okay, before we take a break. Trước khi thì đặt câu hỏi trước khi mà mình take a break. Nghỉ ngơi. Nghĩ là rồi, vậy là câu số 1 mình trả lời được rồi. Number 2, which following is not a type of university course. Hồi nãy mình có một tí cái clue, một tí manh mối. That you know that he will talk about 3 types of university courses. It means that there are 3 types, and the question number 2 asks you that which one is not a type of university course. Alright. Alright, now, as I said, first I want to tell you about 3 types of university courses. And I should explain that I'm talking about undergraduate courses now. And I should explain that I'm talking about undergraduate. Okay, tôi sẽ nói về những cái học sinh chương trình đại học đó. Because the system is different at the graduate level. Because this system is different from the graduate level. Cái hệ thống này thì nó khác với cái chương trình mà gọi là học cao học. Alright. The most common type of undergraduate course. The most common type of undergraduate course. Mình có cái cụm từ common type. Most common type. Okay. Có nghĩa là có 3 cái loại hình khóa học, và cái loại mà gọi là most common, phổ biến nhất, is called a lecture course. It's called a lecture course. Có nghĩa là về dạng lý thuyết.
A lecture course. Đây, có chữ lecture rồi đúng không ạ? Chắc chắn là không chọn chữ này rồi. Mình nghe người ta kể hết và cái nào không kể thì là chọn cái đó. Got that? A lecture course. Ừ. Now, basically, Nó basically, cơ bản là in a lecture course, the professor talks and the students sit and take notes. okay. It means the teacher or professor taught and the student are sit and take notes, ngồi và ghi chú, đúng không ạ? This is very important. Taking This is very important. Nó rất là quan trọng. Sao quan trọng? notes, I mean. Because most of the time, the information in a lecture is not the same as the information in your books. Because most of the time the information in the lectures is not the same with the information in the textbook. Có nghĩa là sao? Cái thông tin ở trong những cái bài giảng thì nó sẽ khác, nó không giống với thông tin ở trong sách giáo khoa. And you can expect to have questions on your exams that And you can expect to have questions in your exam. Và bạn sẽ biết được là nó sẽ có những cái câu hỏi giống vậy trong kỳ thi. are based on the lectures. Based on the lectures. Những câu hỏi nó sẽ dựa vào trong cái giờ giảng lý thuyết. So you see, it isn't enough to just read your textbooks. So you see that it isn't enough to just read your textbook. Nghĩa là khi mà mình đọc sách thông thì nó không có đủ ha. Like it is in some countries. In the US and Canada, the system is that you have to attend lectures. In US and Canada system, you need to attend the lectures. Mình phải tham gia cái giờ giảng này. And during the lecture, you can't just sit there and listen. Okay. And during the lecture, you can't just sit there and listen. Mình không chỉ là ngồi và nghe thôi. You have to take notes. You have to take notes, mà mình còn phải ghi chú nữa. Then later, you use the notes to study for your exams. And then you use the notes to study for the exam. Use the notes, thông tin này quan trọng. Use the notes to study for the exam. Có nghĩa là sao? Mình sẽ sử dụng cái notes này để mình học bài thi, đúng không? I hope that's clear. Okay. He just, or that explain about lecture course. Okay. Which is the most common type course in university. Alright. In United States and Canada education system. Now, as an undergraduate in almost any major, As an undergraduate and any major. Rồi tiếp theo đó là như là một cái học sinh, như là một cái người sinh viên, đúng không? Sinh viên đại học và bất kỳ cái bất kỳ chuyên ngành nào khác. you'll probably spend 4 to 6 hours a week attending lectures. Okay. You need to spend 4 or 6 hours a week to attend lecture. Thì đối với mình hiểu cái lecture mình phải tham dự là từ 4 đến 6 tiếng một tuần. But that's 4 to 6 hours for each lecture course. Okay, 4 to 6 hours for each lecture course. Nghĩa là mỗi khóa lý thuyết giảng dạy thì phải tham gia từ 4 đến 6 một tuần. Do you understand? Yeah. And students normally take 3 or 4 lecture courses per semester. Okay, mình có thêm một cái từ đó là semester. Semester có nghĩa là học kỳ. Students have to attend 3 or 4 lecture course in each semester. Phải tham gia mấy cái khóa lecture, mấy cái khóa dạy giảng lý thuyết trong một học kỳ. Nghe lại mấy khóa này. 4 or 6, I'm not sure. Figure it out. For each lecture course. Do you understand? And students normally take 3 or 4 lecture courses per semester. Sorry, 3 or 4, 3 tới 4 course. So, figure it out. You're going to spend a lot of hours each week. Okay, you are going to spend a lot of hours each week Listening to lectures. listening to lecture. And the last thing about lecture courses is And the last thing about lecture course is, và cái điều cuối cùng về cái lecture course này thì là that they're often held in very large rooms because they often have a very large room. Ngoài ra thì nó cũng những cái khóa gọi là lecture course sẽ có những cái phòng học rất là
lớn, very large room. So listen and tell me how large. How about the size of the class? Undergraduate courses like Introduction to Psychology Những cái lecture course như là Introduction to Psychology có nghĩa là mở đầu học cho môn psychology, môn tâm lý học, đúng không ạ? can have 200 or 300 students in them. Okay. They can have 3 or few hundred students in them. Có thể là từ 200 cho tới 300 học sinh luôn. Especially at large universities. À, And so, well, what if you have a question or need help? when you have a question and need help, khi mình có câu hỏi và mình cần hỗ trợ thì There's no way that one professor can meet with 300 students, right? okay. There's no way that one professor can meet 300 students or all of students. Right? Well, that's why each week all That's why, như là một giáo sư thì một giảng viên thì không thể gặp hết từng người mà 300 học sinh được. Cho nên là each week, mỗi tuần có chuyện gì xảy ra đây? all the students in a lecture course All the students in the lecture course are divided into groups for a special kind of class. Are divided into groups, sẽ được chia ra theo nhóm. Called a discussion section. It's called discussion section, và cái chương trình cái kiểu giống như vậy thì mình sẽ gọi là cái chuyên đề thảo luận, đúng không ạ? Vậy thì nãy giờ mình nghe hai cái, một cái là lecture và một cái đó là discussion, đúng không? Vậy thì mình sẽ phân vân. Người ta hỏi mình là nói mà, vậy là mình nghe tiếp còn có lab hay là advising gì hay không? Which meets for 2 or 3 hours a week. And it's Which meets for 2 or 3 hours a week. So you understand this is the time for discussion section. smaller, maybe 20 or 30 students. It's smaller, maybe 20 or 30 students. Cái này thì nó nhỏ hơn, nó ít hơn, cỡ từ 20 tới 30 học sinh một lớp thôi. Your discussion section is the place where you can ask questions about the lectures and the readings and go over homework. Okay. Discussion section will allow you to ask questions, okay, about reading or go over homework. Mình có thể đặt câu hỏi, giải thích, hoặc là mình sẽ go over, có nghĩa là đi qua những cái bài học về nhà. But this class isn't taught by your professors. But this class is not taught by your professor. Nhưng mà cái discussion section này, đúng không ạ? Thì không có được dạy bởi cái người professor, mà ai đây? At large universities, it's taught by graduate students called teaching assistants. Okay. At large university, so it will taught by the grad student or called teaching assistant, or we say TA. Or TAs. Let's see. So far I've told you about lecture courses and discussion sections. So far, hồi nãy giờ, đúng không? I told you about the lectures and discussion section. The third kind of class I want to mention The third kind of class. Third là ba, hai là loại, đúng không? The third kind of class I would like to mention, tôi muốn đề cập là is especially important for science majors. Okay, especially important for science major. Rất là quan trọng đối với những cái chuyên ngành science, những cái chuyên ngành mà khoa học. Ví dụ như học toán, lý, hóa gì đấy ha. Đấy, science major. And that's the lab class. And that the lab class. Có nghĩa là những cái lớp học trong phòng lab. Vậy thì ngay chỗ câu số 2 này ta loại trừ được, đó là advancing. Chính xác ha. Nào, ok, lớp mình khá tốt đấy. Tiếp. Lab is short for laboratory. Okay, lab is short for laboratory. If your major is chemistry or physics or If your major is chemistry or physics, có nghĩa là về hóa hay là lý, or any other kind of science, or any another kind of science, you'll have to spend several hours a week in the lab. You have to spend several hours a week in a class. Bạn phải dành ra một vài tiếng ở trong tuần ở trong phòng lab, đặc biệt nếu như mình thuộc chuyên ngành tự nhiên ha. This is where you do your experiments. And this is when you do your experiment. Mình có cái từ experiment lúc nãy có nghĩa là gì ta? Thí nghiệm, và đó là nơi mà bạn
Đó là thời điểm mà bạn làm cái thí nghiệm. Rồi vậy mình nghe tới đây là mình chọn được rồi ha. American students use the lecture note to study for exam. Này chính xác rồi đúng không ạ? Hồi nãy mình có cái chọn này. Và cái chỗ số 3 này người ta yêu cầu chọn, rồi chọn câu đúng được ha. A, true. B, in undergraduate course, the professor meets privately with every student. So actually that for some kind of class like lecture class, so the number of students in the room could be 200 or 300 students in the room. So that's the reason why the professor cannot meet privately with every student. So B, I think, is incorrect. We don't choose it. C, discussion section can help 300 students. Một cái chuyên đề về thảo luận thì có thể là 300 học sinh. Right. So you see that the large number of students will be correct with the lecture first. Okay. But with discussion section, the number of students can be divided into smaller groups. Okay, and each group could be about 20 to 30 students in each. Alright, so with C, discussion sections can't help 300 students. I think this is incorrect. So you don't choose it again. And the last one, D, the place where science majors do experiment is called a lab. Cái nơi mà cái gì ta? Những cái chuyên ngành tự nhiên thì thực hiện thí nghiệm thì gọi là phòng lab. Đó, cho nên câu số D này chính xác. Đó, được chưa? Rồi mình thấy là bài này nó hơi dài đúng không ạ? Hơi dài, tại vì qua cái cuốn số 2 thì những cái bài của các anh chị nó sẽ dài hơn tí xíu. Alright. Rồi, có một cái phần strategy ở trong đây mình muốn nhắc, đó là trong cái kỹ năng nghe. Thì mình cũng vừa mới nghe một cái bài rất là dài, và mình rõ ràng là khi mình nghe cái bài này đó, thì nếu mà để nghe hết từng câu từng chữ thì rất là khó, và mình bám theo cái thông tin, cái sườn bài người ta nói, được ha? Thì ở trên đây là một cái ví dụ sườn bài. Three keys to writing effective lecture notes. Một cái ví dụ như người ta cái đề yêu cầu mình là nghe 3 cái kỹ năng mà để viết ra một cái notes hiệu quả, được không? Thì khi người ta trình bày 3 kỹ năng giống vậy, tất nhiên ta sẽ liệt kê 3 cái, nhưng cũng đi theo lớp. Ví dụ như phần đầu người ta nói là main idea, hôm nay tôi sẽ nói về 3 cái key, 3 cái điểm quan trọng, được ha? Rồi sẽ đưa ra details, có nghĩa là chi tiết. Người ta sẽ kể ra là first, second, third, or the second main idea I would like to mention. Hồi nãy mình nghe rồi, được ha? Ok. Cái điểm chính số 2 mà tôi muốn trình bày thì là is that, đúng không? Đó, thì thay vì người ta nói là second, next, after that, thì người ta sẽ có một cái kiểu diễn đạt. Hoặc là người ta có thể nói là I will tell you about the most common type of course. Đó cũng là một cái kiểu diễn đạt, mặc dù người ta không có nói là first, second gì hết. Đó, thì mình sẽ chú trọng vào những cái bước này. Rồi, keywords. Đấy, những cái keywords là những cái ví dụ này. Main idea would like to mention. Abbreviations and symbols. Thì đôi khi mình sẽ sử dụng những cái từ viết tắt, hoặc là symbol, có nghĩa là cái dấu hiệu để mình ghi chú, để khi mình ghi chú ra nó sẽ hiệu quả hơn khi mình nghe, được ha? Ví dụ như cái chữ university thì chắc chắn là để viết cái chữ university viết đúng thì không gì, mà viết nhanh cũng không có gì hết. Nhưng nếu như mà mình viết sai mà mình mất thời gian nữa, thì thành ra nó lỡ cái đoạn nghe của mình, thì mình có thể viết uni hơi chấm cũng được, đúng không? Tại vì mình ghi chú mình xem mà. Đó, thì đó là một cái kiểu để cho mình nghe. Nào, ở trong đây có một cái bài tập, và về nhà các chị sẽ nghe bài này ha. Chắc là lớp mình sẽ cần thêm một buổi học cuối buổi thứ 6 nữa mới đủ. Để ha, có nghĩa là thứ 6 mình sẽ học phần còn lại của bài này, và mình sẽ có khoảng chừng nửa tiếng hay là nửa tiếng gì đó mình ôn tập, được chưa? Tại vì hôm bữa chủ nhật các anh chị được nghỉ đó, cho nên là phải kéo thêm bữa thứ 6 nữa, được ha?
Rồi các anh chị đợi chút xíu, mình mở cái bài tập này để các anh chị về nhà nghe trước ha. Có thời gian thì nghe trước. À, đâu nhỉ? Nè, ở trong sách của mình á là trang số 13, đúng không ạ? Trang số 13 này thì mình có một cái bài đó là course requirement. Đó, mình sẽ nghe về cái course requirement. Và cái phần nữa đó là phần 3 types of course. Mình nghe lại cái phần đó. Nè, thì cái phần này nó nằm ở trang số 13 và trang số 14 trong cái cuốn tài liệu mới của mình. Một họ sẽ note lại cái phần này cho mình ha, để mình nghe ở nhà trước. Đó, mình sẽ nghe cái bài này ở nhà, và hôm sau ta sẽ học tiếp với cái những phần sau. Ok. Tại vì cái bài này các anh chị nên nghe ở nhà trước một lần, tại vì sao nó dài. Nếu như mà ta nghe 2-3 lần trên lớp thì nó sẽ rất là mất thời gian, cho nên mình cứ nên nghe trước ở nhà thì nó sẽ tốt hơn, để mình còn chừa thời gian cho cái buổi ôn tập ở phía sau. Lại hôm sau mình sẽ học tiếp cái phần này ha. Còn bây giờ nếu mà học nữa là nó rất là dài, và cái thời lượng của mình thì không có đủ cho bạn nghe, bạn mới dạy. Đấy, bây giờ là tuần lớp mình thống nhất cái này cái nữa. Thứ 6 lớp mình có học được một buổi nữa không ạ? Giờ như cũ ạ. Dạ được cô ơi. Ok, cố gắng ha các chị ha. Ok. Cô ơi, nhưng mà tài liệu của cái cuốn sách mới này, cuốn phần nghe này chưa gửi đúng không cô? Dạ chưa gửi, một lát mới gửi ạ. Gửi trước dễ lộ, cho nên là một lát mới gửi ha. Một lát gửi cho lớp mình, yên tâm. Nè, mình sẽ gửi hai cái. Một cái đó là cái ba cái. Một cái là tai nghe, một cái là cuốn sách và cái PowerPoint này. Dạ, thì nếu mà phần nghe các anh chị muốn dễ, các anh chị cứ canh theo cái PowerPoint, nó sẽ dễ hơn. Được chưa? Rồi, thì hôm sau mình sẽ học tiếp ha. Tính dạy thêm một miếng nữa nhưng mà nó không kịp bài, nó bị lửng lửng sao đó, cho nên là mình chừa buổi sau thì sẽ ok hơn. Rồi, vậy là thống nhất hôm sau thứ 6 một buổi nữa các anh chị ha. Yes, cũng là giờ như cũ, và mình sẽ đi hai nội dung. Nội dung thứ nhất đó là học phần còn lại, và nội dung thứ hai đó là sẽ dành khoảng thời gian để ôn tập lại cái đề cương cho các anh chị, và giới thiệu một xíu về cái bài thi giữa kỳ. Ok, vậy là 3 nội dung chứ không phải không? Ok, rồi thống nhất như vậy ha. Hôm sau mình học tiếp. Rồi, cảm ơn lớp mình. Thank you everybody for joining the class today. Thank you for listening to me. Thank you teacher. Good night. Okay, Thank you. okay, Good night, teacher. thank you. Okay, goodbye. Bye, See you. teacher. Okay, Goodbye, goodbye. teacher. Okay, goodbye. Thế này không?